Chào mọi người, mình là Quang Phúc. Hôm nay mình rất vui khi có các bạn ghé thăm khu vườn nhỏ của mình, nơi có rất nhiều điều thú vị về hoa hồng mà có thể bạn chưa biết. Hoa hồng là biểu tượng của tình yêu và sự dịu dàng. Bạn đã từng thử nhân giống hoa hồng để làm đẹp cho vườn của mình chưa? Có rất nhiều cách để làm điều đó. Hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn một phương pháp đơn giản, sử dụng các chất kích thích tự nhiên. Hãy thử làm theo cách này, bạn sẽ thấy điều thú vị xảy ra. Đầu tiên, chọn một cành hoa hồng đẹp mà bạn muốn nhân giống. Cắt cành hoa dài khoảng 15 đến 20 cm, tính từ bông hoa trở xuống. Sau đó, lấy một tép tỏi cắt đôi và chà sát vào vết cắt, cũng như xung quanh cành hoa để làm sạch. Tỏi có tính kháng khuẩn cao, giúp ngăn chặn nấm gây hại cho cành. Tiếp theo, lấy một củ khoai tây gọt vỏ và cắt thành những miếng nhỏ. Sau đó khoét lỗ nhỏ vừa đủ để cắm cành hoa hồng vào. Sử dụng cát sạch làm giá thể, cho cát vào một cốc nhựa, cắm cành hoa hồng vào miếng khoai tây đã khoét lỗ. Sau đó cho cả cành hoa và khoai tây vào cốc nhựa. Cát sạch lên trên sao cho cát phủ kín miếng khoai tây. Lọc bỏ bã tỏi, cà phê và chỉ giữ lại nước. Đậy cốc bằng một túi nylon trong suốt. Túi nylon sẽ giúp tạo ra một môi trường ẩm ướt như nhà kính cho cành hoa, giữ cho cành hoa luôn ẩm ướt. Sau khoảng 15 ngày, bạn sẽ thấy điều kỳ diệu xảy ra. Cành hoa hồng sẽ bắt đầu ra rễ và có những chồi non xanh mướt. Hãy làm theo hướng dẫn của mình để nhân giống những loại hoa hồng mà bạn yêu thích. Chúc các bạn thành công!